Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cách làm bánh lọt mà không có cần dùng khuôn luôn. Bánh lọt nước cốt dừa với hạt lựu, trân châu hòa cùng với nước cốt dừa béo béo thơm thơm nữa. Chè bánh lọt thì mình thấy món giải khát ai cũng rất là mê luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Trước hết thì mình có 50g bột bán khô. Bây giờ các bạn sẽ cho nước vô mình để ngâm cái phần bột bán để mình làm cái trân châu hạt lựu. Thêm vào đây vài giọt màu lá cẩm nữa để cho cái bột bán của mình nó giống như cái hạt lựu vậy đó. Rồi để yên qua một bên nha, ngâm cho nó nở và nó ngấm màu. Bột là mình dùng một chén bột gạo 150g và 100g bột bắp. Thêm một muỗng canh đường, chút xíu muối. Đây là hai loại bột mình dùng nè. 300ml nước lá dứa mình xay ra từ 50g lá dứa già. Mình cho chút xíu bột gạo vào trong chảo trước. Thêm chút xíu muối nữa ha. Các bạn sẽ cho thêm một muỗng canh đường để cho cái bánh lọt nó đậm đà hơn. Cùng với 300ml nước lá dứa cho hết vào chảo. Khuấy nhẹ nhẹ vậy nè. Để cho cái phần bột của mình nó hòa tan, nó không có bị ốc trâu lợn cợn. Mình làm cái bước này là giúp cho cái lá dứa của mình nó thơm á. Cái lá dứa nó giữ được cái màu đẹp. Rồi, bột nó tan hoàn toàn rồi nè. Các bạn sẽ thêm vào muỗng canh dầu ăn. Cũng khuấy đều rồi bây giờ bắt lên trên bếp. Các bạn khuấy vậy thì bột của mình nó sẽ được lấy trùng á. Lấy trùng với cái nước lá dứa để giữ được cái màu lá dứa đẹp. Còn nếu mà các bạn nấu nước sôi từ lá dứa mà nấu sôi lên là nó sẽ bị mất màu hết trơn à. Khuấy xong bây giờ các bạn thấy bắt đầu nó hơi đặc đặc rồi nè. Cái chảo đang nóng đó, nhớ là để lửa vừa thôi ha. Khuấy cho nó đặc sệt lại luôn. Bây giờ cái nước bột lá dứa nó đặc sệt rồi nè. Nó sẽ lỏng ra. Rồi tắt bếp. Mình nhắc nó xuống, lúc này sẽ cho tiếp cái phần bột bắp vô. Cái bột gạo và bột bắp hồi nãy giờ cứ cho thay phiên mình cho vô từ từ. Trộn đều lên. Tại vì cái nước bột lá dứa này nó đang nóng nè, các bạn nhanh tay mình cho nha, để cho cái bột của mình nó không có bị chảy. Mình trộn đều lên từ từ vậy nè. Bột nó sẽ khi mà nó hòa đều nó sẽ bắt đầu tan ra hết nó không có bị ốc trâu đâu, cứ trộn thật mịn. Bột trộn xong là mình thấy nó mịn và nó dẻo chứ nó không có bị lợn cợn. Vậy là được rồi nha. Trộn cho nó đừng có ốc trâu là mình thấy được rồi. Mình sẽ cho nó vô trong cái túi. Công thức không có dùng khuôn, để cho các bạn nào mà không có khuôn cũng có thể áp dụng. Còn tuy nhiên mà mình đã có mua khuôn sẵn rồi thì cứ cho bột này vô khuôn mình ép xuống thôi. Khuôn thì nó nhanh hơn nhiều luôn, ép nhanh lắm. Rồi bây giờ sẽ túm cái bột lại nha. Các bạn sẽ lấy cái lỗ của cái đầu mình cắt một lỗ nhỏ nhỏ thôi. Trừ hao chút mình bóp bột ra, cái sợi bột nó còn lớn hơn Bắt nước sôi mình cho vô chút xíu dầu để cho cái sợi lọt nó bóng và nó không có bị dính chùm. Nước phải thật sôi nha. Các bạn mới bóp phần bột mình cho vô từ từ. Từng sợi thôi. Vậy là cái sợi nó mới đẹp. Nó có hai cái đầu nhọn. Nó đều hơn. Cho vô từ từ thì nó hơi lâu. Nhưng mà làm chút xíu thì cũng chín nè. Mình làm từng lần. Khi mà mình bóp ra mình thấy nó nhiều là bắt đầu ngưng lại để cho nó chín. Chứ đừng có dồn vô một lần là nó dễ dính cục lắm. Chút nữa mình khuấy nhẹ nó một cái là bắt đầu nó tróc ra. Mình dùng cái chảo chống dính cho nó dễ nó không có bị đóng bột ở dưới đáy. Thích cái sợi nó dài thì các bạn bóp hơi dài. Còn thích cái sợi nó ngắn thì các bạn bóp nhẹ một cái là tự động nó sẽ lọt xuống liền. Khi mà sợi lọt nó nổi lên trên mặt nước hết là bắt đầu nó chín rồi. Nhanh lắm, thả vô chút xíu nước nó sôi lên là nó chín liền luôn. Mình vớt ra. Rồi cái thả vô trong cái thau nước lạnh nha, để cho sợi lọt nó se lại và nó giòn hơn. Mình thả vô vậy thì mình cũng rửa cái phần nước bột nó không có hôi bột. Xong rồi xả cái nước đó bỏ cho nước đá lạnh vô.
Cái phần bột bán này mình cũng cho vào trong nước để luộc luôn nha. Luộc sôi lên khoảng 5 phút vậy đó, để cho bột bán nó trong, nó chín. Thì nó dai dai một chút nữa mình sẽ làm hạt lựu ăn cùng. Thêm nước cốt dừa vào trong nồi, mình nấu lên để chút mình có cái nước cốt. Ăn cái này thiếu nước cốt là không có ngon đâu. Dằn thêm chút xíu muối nha. Rồi các bạn cũng cho thêm muỗng canh đường nữa đi, cho nước cốt này nó đậm đà. Nước cốt thì không có cần phải nấu sôi bùng đâu, các bạn chỉ cần nấu cho nó sôi tim nhẹ nhẹ lên, đường nó tan ra là được rồi. Vậy là đã xong bánh lọt rồi đó, bỏ ra chút xíu thời gian thôi. Đường thốt nốt thì cho vào trong nồi nấu cùng với chút xíu nước là được rồi. Cho vào trong ly, vớt bánh lọt để ráo nước, rồi các bạn cũng cho vô. Bánh lọt lá dứa, những cái ngày nắng nóng mà có được cái ly bánh lọt này là ngon hết sảy luôn. Mát mát nè, thơm thơm, đường thì nó ngọt ngọt, kết hợp thêm độ béo từ nước cốt dừa nữa. Và mình có sắc thêm xoài chín cho vào ăn cùng luôn nha. Cuối cùng là chan nước cốt dừa vô nè. 2 ly chè bánh lọt, thơm phức, béo ngậy, ăn ghiền luôn á. Không biết các bạn sao chứ cái món chè bánh lọt này mình rất là mê luôn. Lâu lâu 2-3 bữa là làm là ăn à. Tự làm tự thưởng thức, ngon mà lại tốt nữa. Còn các bạn mua ở chợ thì chắc chắn sẽ có hàng the. Tại vì sợi lọt mà người ta ngâm trong nước cả ngày để bán thì phải có hàng the, không có là nó bị bở. Nên là làm ở nhà ăn nó vừa an toàn, không có phẩm màu mà cũng không có chất độc nữa. Không hàng the cũng không cần đến nước vôi gì hết. Làm kiểu này sợi lọt bảo đảm dai dai giòn giòn, ăn rất là thích. Dù là ngâm ở trong nước cả ngày nó cũng không có bị bở mềm, nó cũng không có bị thấm nước nữa. Ngon lắm các bạn. Đường thốt nốt nó thơm thơm á. Thì nếu mà không có đường thốt nốt các bạn nấu đường cát cho nó tan ra mình chan vô cũng ngon luôn nha. Hấp dẫn quá chừng luôn. Uống 2 ly chè bánh lọt này là no luôn á, khỏi cần ăn cơm. No ngon, trời nắng này các bạn ăn cũng không vô nữa. Mà uống nước thì uống được rất là nhiều, uống hoài luôn. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì mời các bạn bấm đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và có yêu cầu thêm món gì thì để phần bình luận bên dưới nha, mình sẽ làm từ từ các yêu cầu của các bạn đưa ra. Và mời các bạn bấm vào góc trái video lựa chọn xem sản phẩm mua ủng hộ mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.